Chú chó trong video đang khóc một mình dưới mưa, đứa con mới sinh của nó đang ở trong cái chuồng trước mặt này. Nó cũng không dám đi vào, bà cụ bên cạnh nhìn thấy thì rất đau lòng, bà đẩy nó vào trong chuồng. Trong đó có 12 chú chó con, có 7 con trong số đó là do nó vừa sinh ra. Mẹ con nó cuối cùng cũng được đoàn tụ, nhưng thời gian hạnh phúc luôn ngắn ngủi. Khi chó mẹ trở lại, nhìn thấy nó đang ở trong chuồng của mình, liền hung hăng đuổi nó ra ngoài. Từ biểu hiện không hề can tâm tình nguyện và những bước chân chậm chạp của nó, có thể thấy nó cũng muốn ở lại với con mình lâu hơn một chút. Vẻ mặt của nó có vẻ vô cùng sợ hãi, thật sự đánh không lại con chó này, hay là còn lý do nào khác? Con chó bị thương ở đầu này tên là Lan Lan, còn con chó trông mạnh mẽ này tên là Lily. Chúng vốn là chị em tốt của nhau, nhưng chúng lại cùng yêu con chó đực này. Nó tên là Đại Bôn, và chúng còn cùng lúc mang thai con của Đại Đôn. Bởi vì con của Lan Lan ra đời trước một tuần, nên tình cảm với Đại Bôn cũng tốt hơn, khiến Lily càng ngày càng ghen tị, nên nó đã bắt cóc con của Lan Lan. Bởi vì Lily mạnh hơn, nên Lan Lan không dám lại gần con của mình, thậm chí còn chưa được cho con bú một lần hẳn hoi, chỉ có thể nằm ở cửa chờ đợi thời cơ. Lúc này chủ nhân của Lily đã đến, gọi nó đi ăn. Lily nghe thấy có thức ăn liền chạy đi, nhìn thì có vẻ là đang cho ăn, thực ra là bà cố ý gọi Lily đến, để Lan Lan có cơ hội vào cho con bú. Nhìn thấy cơ hội, nó lập tức đi vào chuồng, nhưng chỉ mới được một lúc, đã bị Lily phát hiện ra. Nó phát hiện Lan Lan không còn ở ngoài nữa, nên vội vàng chạy về chuồng, quả nhiên đã bắt quả tang. Đối mặt với Lily mạnh mẽ, nó chỉ đành rời đi. Lúc này tâm trạng của nó vô cùng chán nản, và chủ nhân của Lan Lan cũng đã nhìn thấy cảnh này. Vì thế quyết định giúp Lan Lan một tay. Chủ nhân của Lan Lan giúp nó lấy từng đứa con ra, nhưng chủ nhân lúc này cũng không phân biệt được đâu mới là con của Lan Lan, bèn lấy bừa ra đủ 7 con. Lan Lan vẫy đuôi vui mừng, cùng trở về nhà với chủ nhân. Sau đó chủ nhân đem toàn bộ chó con đặt vào chuồng của Lan Lan. Trải qua một tuần chia tay, 7 chú chó con lần đầu tiên được bú sữa. Trong khi chúng đang ngủ, đột nhiên nghe thấy có động tĩnh ở bên ngoài, vì thế liền ra ngoài xem xét. Khi nhìn thấy Lily tìm đến, tâm tình của nó đột nhiên thay đổi. Đối mặt với bước chân dồn ép của Lily, nó chỉ có thể nhanh chóng lui về chuồng. Lily không nói hai lời, liền trực tiếp xông lên. Sau một trận đánh nhau, chủ nhân của Lily chạy tới. Trong sự tức giận của chủ nhân, Lily bị đuổi về, nhưng trên đường về nhà, nó không hề từ bỏ. Nhân lúc chủ nhân rời đi, nó lại quay trở lại. Lan Lan phát hiện ra Lily đang vô cùng hung hăng, nhưng không thể làm gì cả, chỉ có thể đứng nhìn nó công con của mình đi. Nó cũng không dám tiến lên, chỉ đành đi theo sau Lily. Lily công chó con về lại chuồng của nó. Chấp niệm của nó đối với đám chó con càng ngày càng lớn. Sau khi đặt chó con xuống, nó nhìn thấy Lan Lan đang đi theo sau, lập tức xông lên, mà lúc này Lan Lan nằm xuống, giơ cả 4 chân lên, biểu thị tư thế đầu hàng. Có lẽ nó thực sự đánh không lại Lily, hoặc có thể là để không làm hại đến những đứa con, nên lựa chọn nhẫn nhịn. Con của nó, từng con một bị đem đến chuồng của Lily. Nó lại quay trở về cuộc sống cũ. Nếu không thay đổi được thực tại, thì nó chỉ đành chấp nhận. Thứ mà nó phải đối mặt tiếp theo là sự chờ đợi dài vô tận. Để tìm lại người chủ cũ của nó, mỗi ngày nó phải đi vòng quanh thị trấn vô số lần. Từ ngày này qua ngày khác, việc này đã kéo dài suốt 3 năm. Khi chủ nhà lấy di ảnh của mẹ ra, chú chó đứng sững sờ tại chỗ, rồi nó lại chậm chậm tiến tới trước khung ảnh bà cụ, dùng sức ngửi bức ảnh trước mặt. Sau khi phát hiện không có hơi thở của bà, chú chó lại cúi đầu thất vọng. Chú chó này tên là Abu, từ nhỏ đã sống cùng bà cụ. Trong 15 năm qua, ngày nào bà cũng đưa Abu đi dạo cùng. Dấu chân của Abu và bà đã đi qua khắp mọi ngõ ngách của thị trấn. Nhưng ông trời thật trớ trêu, 3 năm trước bà cụ qua đời vì bệnh tật. Trong đám tang của bà, Abu im lặng một cách bất thường. Nó ngồi xổm trong góc, lặng lẽ quan sát tất cả. Một ông chú từng tham dự đám tang nói với tôi, đôi mắt của nó đang khóc. Nó dường như cảm nhận được sự ra đi của chủ nhân. Bắt đầu từ ngày đó, Abu không bao giờ cười đùa với ai nữa. Nó giống như một con chó hoang vô gia cư, mỗi ngày thất thần lang thang bên đường. Vì quá nhớ bà nội, đôi mắt Abu luôn đẫm nước mắt. Lâu dần, hai mắt cũng in hẳn 2 vệt nước mắt. Từ khi bà đi, tình trạng sức khỏe của Abu ngày càng xấu đi. Mỗi giọt nước mắt của nó đều có thể nhìn thấy rõ ràng. Hơn nữa tinh thần cũng không bằng trước kia. Nhưng dù vậy, ngày nào nó cũng vẫn đi bộ trong thị trấn nhỏ bất kể mưa nắng, để tìm kiếm bóng dáng của bà. Người dân ở đây nói, từng thấy bà cụ và chú chó đi dạo cùng nhau, bây giờ chỉ còn lại bóng dáng cô đơn của Abu. Mọi người không hiểu tại sao nó lại cứ đi lòng vòng trên đường phố. Lúc này cơ thể của Abu đã rất yếu, đi bộ cũng không còn vững, thậm chí cứ đi được một đoạn lại ngã xuống. Hàng xóm nói khi bà cụ còn sống, luôn tắm rửa sạch sẽ cho chó, nhưng bây giờ Abu đã là một con chó già gần đất xa trời, không có chủ. Nó như một cái xác không hồn, ngày này qua ngày khác,
Abu cứ lang thang trong những ký ức đã qua, một chàng trai tốt bụng thấy nó đáng thương, nên đã mua cho nó một hộp thịt. Có lẽ nỗi nhớ đã sớm lấp đầy trái tim, đối với những món ăn yêu thích ngày xưa, bây giờ nó lại không có chút hứng thú nào. Mới đầu, mọi người nghĩ rằng nó luôn đi lang thang, nhưng ông chú này nói rằng Abu có nhà. Theo hướng ông chú chỉ, lúc này, chúng tôi đã thấy nó đi vào sân. Chàng trai đi theo thì phát hiện nó đang ở một bên uống nước. Sau khi quan sát kỹ, mọi người cho rằng đây là nhà của nó. Sau đó chàng trai tiến lên gõ cửa, nhưng trong nhà không ai trả lời. Ngay lúc này, Abu lại ra khỏi nhà. Mỗi khi nó đi ra ngoài, đều muốn gặp được người bà mà mình nhớ mong. Đến tối, người quay phim phát hiện chủ nhân của căn nhà đã về. Tiến đến hỏi thăm về chú chó. Ông chủ nói, Abu được mẹ anh nuôi từ nhỏ. Khi bà cụ còn sống, ngày nào cũng đưa nó đi dạo ngoài công viên, hoặc trò chuyện với bạn bè, gần như không tách rời. Sau cái chết của mẹ anh, Abu không còn sức sống như trước nữa. Nó cứ đi lang thang như thế cả ngày, trên con đường mà khi xưa đã đi cùng bà cụ. Có lẽ nó nghĩ rằng chỉ cần tiếp tục, nhất định có thể gặp lại được bà chủ của mình. Ngay lúc này, Abu lại lê cơ thể mệt mỏi trở về. Bà chủ mang đến cho nó canh gà đã hầm từ trước. Nhưng chú chó chỉ ngửi ngửi, không hề có ý định ăn. Điều này khiến cả gia đình lo lắng về tình trạng sức khỏe của Abu. Hôm nay, trời đột nhiên đổ mưa to. Như thường lệ, Abu vẫn ra khỏi nhà. Bà chủ không đành lòng nhìn nó tiếp tục như thế. Dù sao tuổi của chú chó cũng đã cao, đường trơn cũng dễ bị ngã. Vì thế liền đưa Abu về nhà, lấy khăn tắm lau khô người cho nó. Vốn tưởng nó sẽ không ra ngoài nữa, nhưng thật không ngờ, Abu bướng bỉnh lại lần nữa đi tới trước cửa lớn. Thấy cửa sắt đóng chặt, nó liền dùng cơ thể để đẩy của ra. Dường như không có gì có thể ngăn cản bước chân đi tìm bà của nó. Ông chủ bất đắc dĩ, giành cưỡng ép bế nó về. Abu run rẩy trở về ổ, nó tựa đầu vào bức tường trong góc, vẻ mặt có vẻ rất thất vọng. Ngày hôm sau, ông chủ mời bác sĩ thú y đến. Sau khi kiểm tra chi tiết, bác sĩ nói, chú chó bị đục thủy tinh thể nặng ở mắt, các cơ quan trong cơ thể cũng bị suy giảm nghiêm trọng. Khả năng chữa khỏi rất thấp, Abu không còn nhiều thời gian nữa. Bác sĩ khuyên nên để nó được tự do, nếu nhốt nó trong nhà, nó có thể trở nên trầm cảm hơn. Ngay lúc này, Abu lại chuẩn bị ra ngoài tìm bà, bóng lưng cô đơn và vô cùng thê lương. Abu thất tha thất thểu, đi bộ trên con đường đã từng đi với bà chủ. Một lát sau, Abu đã tới một cửa hàng tạp hóa. Vì nói, trước đây bà cụ thường xuyên đưa nó đến cửa hàng này. Cùng bạn bè trò chuyện, Abu nhìn quanh một vòng, không thấy bóng dáng bà cụ, liền xoay người rời đi. Không lâu sau, nó lại đến một nơi nghỉ mát. Đây là nơi nó và bà cụ nghỉ ngơi. Sau đó chú chó lại đến ngôi đền gần đó. Abu ở bên trong đi lòng vòng hết lần này đến lần khác để tìm kiếm hơi ấm của bà cụ. Nó cứ đi đi lại lại ở mọi nơi trong trí nhớ. Cứ như vậy không quản ngày đêm, không hề mệt mỏi. Nhưng vẫn không thể tìm thấy bóng dáng của bà chủ cũ ở đâu. Bạn có biết một con chó khi sắp ra đi sẽ dùng cách nào để nói lời tạm biệt với chủ nhân không? Chú chó này tên Tiểu Bạch, năm nay 15 tuổi, tương đương với một người 80 tuổi. Một con chó già như nó mà đã mấy ngày không ăn gì rồi. Nó biết nó không còn nhiều thời gian nữa. Để bà chủ không buồn, gần đây nó thường lẻn ra khỏi nhà, sau đó đào hố trên một khoảng đất trống. Có lẽ là đang sắp xếp chỗ mai táng cho mình. Phát hiện sự thay đổi bất thường của nó, bà chủ thường xuyên chuẩn bị cho nó đồ ăn ngon, rồi ngồi trên đất, kiên nhẫn chờ chú chó đến ăn. Chỉ ăn một miếng thôi cũng được. Mọi việc chủ nhân làm Tiểu Bạch đều thấy, nhưng cơ thể yếu đuối của Tiểu Bạch khiến nó cũng bất lực. Tiểu Bạch không đành lòng nhìn vẻ mặt thất vọng của bà cụ. Nó một mình ra biển, đứng dưới cây ngắm nhìn biển, có lẽ là đang hồi tưởng về những năm tháng đồng hành cùng chủ nhân. Hàng xóm nói, khi bà cụ còn trẻ, bà rất thích lặn biển. Sau khi nghỉ hưu, bà thường xuyên đưa con chó đi lặn ở vùng biển này. Và mỗi lần bà đi lặn, Tiểu Bạch thường ngoan ngoãn ở dưới gốc cây chờ chủ nhân. Và rồi năm này qua năm khác, những cái cây nhỏ cũng lớn lên thành những cây đại thụ. Chứng kiến câu chuyện ngọt ngào của Tiểu Bạch và bà ngoại. Bây giờ bà cụ và Tiểu Bạch đều già rồi, và bà cụ cũng không còn đi lặn nữa. Nhưng Tiểu Bạch vẫn thường ngồi xổm dưới gốc cây, bởi vì nơi này chứa đựng những kỷ niệm đẹp nhất của nó và bà cụ. Bà cụ lo lắng nếu nó không ăn uống trong một thời gian dài, cơ thể sẽ không chịu được, vì thế liền mời bác sĩ thú y đến kiểm tra cho Tiểu Bạch. Nhưng kết quả không lạc quan, con chó vì quá già, các chức năng cơ thể cũng bị suy giảm nghiêm trọng. Bác sĩ thú y nói nó không còn nhiều thời gian. Bà cụ khó mà chấp nhận được thực tế này. Lúc ăn cơm bà cụ nghĩ tới Tiểu Bạch vẫn đói bụng, trong lòng rất khó chịu. Thế là bà cụ hơn 80 tuổi đã đưa ra một quyết định táo bạo. Từ nhỏ chú chó đã thích ăn hải sản. Bà cụ 85 tuổi, thay bộ đồ lặn đã nhiều năm không mặc, để lặn xuống biển, dự định sẽ bắt cho Tiểu Bạch một bữa hải sản ngon miệng. Khi con chó thấy bà cụ mang thành quả trở về, nó vui không tả nổi. Trong khoảnh khắc này, những năm tháng tuổi trẻ đã qua dường như đã trở lại. Bà cụ bưng món hải sản đã chế biến tỉ mỉ đến trước mặt nó. Tiểu Bạch lê thân thể mệt mỏi tới. Nó biết mình không thể phụ lòng bà, nhưng khi nó miễn cưỡng ngậm một miếng thịt lại rơi xuống đất. Thì ra lúc này nó đã không thể ăn bất cứ thứ gì nữa. Ánh mắt Tiểu Bạch nhìn bà cụ,
giống như đang bày tỏ lời xin lỗi chân thành. Bà nội bế con chó trong lòng, nhẹ nhàng an ủi, nhiều năm chung sống, khiến họ có cảm xúc như một gia đình. Những kỷ niệm đẹp của quá khứ đều in đậm dấu ấn cuộc đời của nhau. Hàng xóm đều nhìn Tiểu Bạch lớn lên. Sau khi biết về tình hình của nó, mọi người đều đến an ủi. Bà cụ nói, mấy năm nay, chú chó đã mang đến sự an ủi tâm hồn cho một người cô đơn như bà. Bà đã sớm quen với sự tồn tại của Tiểu Bạch. Nếu một ngày nào đó nó không còn, bà không biết phải đối mặt với những ngày sau này như thế nào. Ngày hôm sau bà nội tắm rửa sạch sẽ cho nó, rồi mời nhiếp ảnh ra, đặc biệt đến để chụp ảnh cho bà và Tiểu Bạch để ghi lại những giây phút cuối cùng. Có lẽ là để bà vui vẻ, trên mặt Tiểu Bạch lộ ra nụ cười đã lâu không thấy, giống như muốn bà cụ có thể lưu giữ khuôn mặt đáng yêu nhất của nó. Lúc này đây, như đang trở về mùa hè năm họ quen nhau, họ đã trải qua những ngày tươi đẹp cùng nhau. Chú chó nhìn lên trời, dường như nó cảm nhận được sự chia ly, nó một mạch rời khỏi nhà. Tuy nhiên, lần này, nó sẽ không bao giờ quay lại nữa.